vì cái văn hóa Silicon khi mà người ta start một cái công nghệ mới á, thì thường đi theo kèm với nó sẽ là những sản phẩm mới hoàn toàn. Nó là tạo ra blockchain, nó đang giúp tạo ra một cái nền kinh tế mới, một cái nền kinh tế mà trước đây cái thế giới cũ chưa từng thấy. Các doanh nghiệp có lẽ là phải nhìn sâu vào yêu cầu của mình, đồng thời hiểu được những cái tính năng mà blockchain nó mang lại, rồi làm một cái so sánh xem là cái yêu cầu của tôi có cần thiết sử dụng những tính năng này không. Theo quan điểm của tôi thì một trong những cái vấn đề của blockchain nó vẫn nằm ở cái đặc tính nó khá là back-end, nên là khi mà có đề xuất những cái ứng dụng của blockchain thì những người ra quyết định thường họ không thể là họ không quá buy in, nên chủ yếu là cái vấn đề nó nằm ở cái việc là ra quyết định của những người của business user. Và tôi là Vương Quang Ngọc, tôi sẽ là người dẫn chuyện đồng hành cùng với các vị khách mời và chuyên gia trong toàn bộ các chương trình DX Talks. Xin chào mừng tất cả các quý vị khán giả đã đến với DX Talks. DX Talks là nơi chúng tôi chia sẻ những câu chuyện và kinh nghiệm xoay quanh chủ đề chuyển đổi số với rất nhiều chuyên gia lãnh đạo hàng đầu trong các lĩnh vực và các ngành nghề khác nhau. Chương trình DX Talks được tổ chức bởi FPT Digital, công ty tư vấn chuyển đổi số của tập đoàn FPT, tập đoàn công nghệ thông tin hàng đầu Việt Nam. Và tôi là Vương Quang Ngọc, tôi là giám đốc tư vấn chuyển đổi số của FPT Digital. Tôi sẽ là người dẫn chuyện đồng hành cùng với các vị khách mời và chuyên gia trong toàn bộ các chương trình DX Talks. Số DX Talks lần này chúng ta có một cái chủ đề rất là thú vị và tôi vui mừng được chào đón các vị khách mời tham gia chương trình ngày hôm nay. Xin giới thiệu anh Huy Nguyễn, Phó Chủ tịch Hiệp hội Blockchain Việt Nam. Xin giới thiệu anh Đặng Khánh Hưng, Giám đốc nghiên cứu FPT Blockchain Lab. Xin giới thiệu anh Lê Huy Hoàng, chuyên gia tư vấn thuộc công ty FPT Digital. Thưa các quý vị, trong số DX Talks lần này, tôi và các vị khách mời sẽ cùng nhau thảo luận những vấn đề xoay quanh về công nghệ blockchain, một công nghệ đang làm mưa làm gió trong thời gian vừa qua, nhưng dường như cái tính ứng dụng của blockchain với tất cả những doanh nghiệp nó còn là những cái gì rất là mới và những tiềm năng. Chúng ta cũng nghe rất nhiều những cái khái niệm khác như là Web 3 hoặc là những cái khái niệm mà ảnh hưởng nhiều đến những cái phần thương mại. Vậy làm thế nào thì doanh nghiệp có thể sử dụng được blockchain hay ứng dụng thế nào trong vận hành quản trị? Những cái khó khăn, những cái giải pháp nào mà doanh nghiệp đang mong muốn tìm hiểu? Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu qua buổi DX Talks ngày hôm nay. Chúng ta đều biết là blockchain thì xuất phát năm 1991 bởi một người có tên là Stewart Haber, ông Scott Stonetta. Với sự xuất hiện của Bitcoin năm 2009 thì blockchain tạo ra một cái cơn địa chấn bùng nổ. Nhưng khi mà nói đến blockchain thì người ta hay nghĩ nhiều đến coin cũng như là thị trường tiền ảo mà chúng ta hay gọi là cryptocurrency. Nhưng rõ ràng blockchain thì như không chỉ ứng dụng trong lĩnh vực tiền mã hóa và nó có rất nhiều những lĩnh vực khác. Tôi muốn hỏi anh Huy. Anh Huy là một trong những sáng lập viên mà anh Huy cũng bản thân anh Huy cũng xây dựng một cái nền tảng blockchain rất lớn với tên là Cardia Chain. Vậy anh có nhận xét thế nào về xu hướng blockchain hiện tại và cái cách blockchain đã được ứng dụng tại Việt Nam làm sao? Xin mời anh. Vâng, cảm ơn anh Ngọc, cảm ơn chương trình đã mời Huy tới cái buổi phát hình ngày hôm nay. Thì để trả lời cho cái câu hỏi của anh Ngọc thì thật ra một cái công nghệ nó có một cái thời gian rất dài từ cái giai đoạn nghiên cứu trong phòng thí nghiệm cho tới khi ra các sản phẩm và tới cái bước là tới được mass adoption, có nghĩa là phổ cập được tới tất cả mọi người. Thì cái công nghệ blockchain nó có cái sản phẩm đầu tiên chủ đạo là một cái sản phẩm về tài chính, một sản phẩm là Bitcoin. Và vì vậy thì khi người ta nghe tới blockchain, người ta sẽ dễ dàng nghĩ là nó chỉ là một đồng tiền ảo hay là Bitcoin hay là tài chính. Sự thật thì trong 10 năm vừa rồi đã có những cái trào lưu nhất định xảy ra. Những năm 2014, 2015 thì chúng ta có Ethereum, nó là một cái nền tảng cho phép mọi người viết những cái hợp đồng thông minh lên trên blockchain, tạo ra một cái kho ứng dụng rất là to lớn, DApp, giống như là cách mà Apple Store hay là Android tạo ra. Rồi sau đó chúng ta có những cái khái niệm về ICO, gọi vốn cộng đồng, đúng không? Xong rồi chúng ta có những cái giống như là DeFi, tài chính phi tập trung. Trong những năm vừa rồi thì chúng ta lại nghe tới là GameFi, là chơi game lãnh thưởng, lãnh tiền. Xong rồi bây giờ là NFT và Web 3. Thì bản thân Huy là một cái người hoạt động trong cái ngành này cũng khá là lâu. Thì Huy nghĩ rằng
sắp tới nữa chúng ta sẽ vẫn tiếp tục thấy những cái trend mới ra đời. Đâu đó nó là giống như đi tìm một cái điểm chạm mà ở đó nó có thể thật sự ra được tới tất cả mọi người. Hiện giờ thì chúng ta nghe nhiều tới Metaverse, chúng ta nghe nhiều tới DID, có nghĩa là identity mà phi tập trung. Rồi có thể chúng ta sẽ nghe tới điểm thưởng, chúng ta sẽ nghe tới e-commerce. Vậy thì thật ra bất kể nó là cái gì, nó là Web 3 hay là NFT, thì chúng ta sẽ thấy rằng đâu đó những cái doanh nghiệp sẽ tìm những cái use case. Huy vẫn nghĩ rằng ngay bây giờ chúng ta chỉ đang trong cái giai đoạn rất là bắt đầu của cái công nghệ. Có thể là phải 5 tới 10 năm nữa khi mà chúng ta thấy là những cái sản phẩm nó có thể là có hàng triệu, hàng trăm triệu người sử dụng, giống như cách mà AI, cách mà Internet hay là cách mà điện toán đám mây đã thực hiện trong khoảng vài năm vừa rồi. Thì khi đó blockchain mới có thể thật sự là một cái sản phẩm mà lan tỏa ra với tất cả mọi người. Như trong năm 2021 vừa rồi thì cái số lượng doanh thu từ NFT nó lên tới mức độ 25 tỷ đô la. Thì anh sẽ thấy rằng có thể trong năm nay cái con số đó nó còn gia tăng hơn, kinh khủng nữa. Nhưng mà như vậy đã có nghĩa là cái công nghệ blockchain nó lan rộng cho mọi người chưa? Thì câu trả lời vẫn là chưa. Chúng ta vẫn phải tiếp tục thấy cái số người sử dụng và tất cả những cái ngành nghề đều có thể ứng dụng được nó như là AI. Thì Huy tin là trong khoảng 5 năm nữa chúng ta sẽ thấy cái chuyện đó xảy ra. Xin cảm ơn anh Huy, một cái chia sẻ rất là hay. Như mình thì cũng có biết rằng câu chuyện công nghệ của Việt Nam ấy thì có hai cái con đường đi. Đa phần các Việt Nam mình thì ứng dụng hay đi sau với nếu mà so sánh với khu vực hoặc là trên thế giới. Chẳng hạn như so với những công nghệ số khác như là AI, như là cloud computing, là điện toán đám mây, hay là một số những công nghệ khác thì Việt Nam đi sau. Nhưng dường như là với blockchain thì Việt Nam lại không có cái việc đi sau này. Thì anh Huy nhận xét thế nào về cái việc đi này? Với Việt Nam mình ấy, đây có phải là một cái cú hích khác nào đó để mình có một cái xu hướng bắt kịp thêm những công nghệ số mới trong thời đại hiện nay? Cảm ơn câu hỏi của anh. Thì thật ra đó, Huy nghĩ đây là một cái thời điểm hết sức đặc biệt của Việt Nam. Chúng ta có một cái dân số vàng, chúng ta có một cái thời cơ, và ngay tại thời điểm này chúng ta có một cái công nghệ, đó là công nghệ blockchain. Thật sự Huy nghĩ nếu mà nó không phải là công nghệ blockchain mà nó là bất cứ cái công nghệ chuyển đổi số nào nó tới vào cái thời điểm này thì Việt Nam mình đều đang có cái cơ hội để bắt kịp cái chuyến tàu công nghệ. Bởi vì sao? Bởi vì là hiện tại chúng ta có một cái tần số dân số trẻ chịu học hỏi nhưng lại chưa có cái quá trình chuyển đổi số hoàn toàn. Có nghĩa là họ có thể không có bank account nhưng mà họ có smartphone, đúng không? Họ có internet, họ có thể làm rất nhiều thứ mà không cần những cái tác động từ nhà ngân hàng hay là từ những cái cơ quan tập trung. Thì như vậy khi cái công nghệ này nó xảy ra, đương nhiên là họ sẽ lao theo và họ sẽ có cái cơ hội để bắt kịp. Nếu như những cái công nghệ trong quá khứ chúng ta luôn là cái người đi theo sau, chúng ta thấy thế giới đã ra cái sản phẩm như vậy, đạt được chừng đó tiền, thì những cái doanh nghiệp Việt Nam mới bắt đầu xây dựng những cái sản phẩm gần giống như vậy. Có thể nói một phần nào đó là copy lại hoặc là đi theo sau. Thí dụ như thế giới có Uber, Đông Nam Á có Grab thì Việt Nam có Bi. Ví dụ là một cái gần nhất nó là như thế. Chúng ta nhìn vào AI chúng ta nhìn thấy nó cũng như thế. Nhưng đối với cái blockchain lần này thì Huy nghĩ là mình có một cái cơ hội, mình chỉ có thể gọi là một cái cơ hội để mình xuất phát ngang hàng. Mình không bị đi theo sau. Và vì vậy chúng ta có thể thấy rằng trong 500 cái công ty công nghệ về blockchain lớn nhất thế giới, Việt Nam chúng ta có 5-7 công ty. Thì đây là một cái điều thật sự là rất là lạ. Trước giờ là Việt Nam rất là khó để mà có một công ty nào chen chân vào được top 500 hay top 1000 trên thế giới. Thì hiện giờ chúng ta lại có vài công ty đang làm được cái chuyện đó. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta xuất phát ngang hàng là chúng ta xuất phát sớm hơn thôi. Và chúng ta phải cố gắng để tiếp tục phát huy được cái tinh thần đó. Để mà khi mà thế giới bắt đầu chuyển bánh và chạy nhanh thì Việt Nam cũng đạt ở đâu đó rồi. Ví dụ như trước đây những công nghệ khác chúng ta chỉ hy vọng được vào top 100. Thì Huy nghĩ là với blockchain chúng ta hoàn toàn có khả năng cạnh tranh sòng phẳng ở mức top 20, top 30. Có thể là một trong những quốc gia hàng đầu về châu Á trong cái lĩnh vực này. Thì nếu chúng ta làm thành công, lần đầu tiên chúng ta có một cơ hội cạnh tranh sòng phẳng. Nếu như chúng ta cạnh tranh đàng hoàng sòng phẳng thành công, Huy tin rằng 5 năm nữa một cái công nghệ mới khác xuất hiện, chúng ta sẽ có sự tự tin và chúng ta sẽ tiếp tục phát huy cái đà phát triển đó. Đây là lần đầu tiên nên nó sẽ hơi khó hơn, nhưng mà nhất định là phải cố gắng để mà đạt được. Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ của anh Huy. Rõ ràng chúng ta thấy rằng là hiện tại thì chúng ta đang có rất nhiều cơ hội với thị trường blockchain nói chung, cũng như là cái sự xuất phát ngang hàng như anh Huy vừa mới chia sẻ. Tôi cũng biết rằng là trên thế giới thì các công ty đã ứng dụng blockchain rất là nhiều. Tôi muốn đặt câu hỏi với anh Hoàng trước đi. Anh Hoàng cũng là một trong những chuyên gia về blockchain và anh Hoàng là một chuyên gia tư vấn của bên FPT Digital.
thì với kinh nghiệm của anh Hoàng, anh có thể chia sẻ là những cái bài học kinh nghiệm khi trong quá trình mà FPT Digital đi tư vấn thì họ có thể bắt tay vào xem những cái điểm nào có thể đưa được blockchain vào trong cái phần chuyển đổi số nói chung, cũng như là cho vào cái phần chiến lược chuyển đổi số. Anh cũng có thể giúp các doanh nghiệp nhận thức những cái khó khăn của cái sự bắt đầu, bởi vì tôi biết rằng là công nghệ blockchain hiện nay vẫn là khá là mới với Việt Nam và đặc biệt với những người làm lãnh đạo. Thì xin mời những ý kiến chia sẻ của anh Hoàng. Quả thực sau gần 15 năm hình thành và phát triển thì blockchain vẫn là một công nghệ tương đối của tương lai, và phần lớn người dùng thì thông thường vẫn nghĩ là cryptocurrency là blockchain và ngược lại. Thì cũng bởi vì là cái việc mà nó vẫn còn mới cho nên cái ứng dụng của blockchain vào thực tế thì nó vẫn chưa được như kỳ vọng. Thì dự án, các ý tưởng hay thì có đến vài ngàn, vài chục ngàn, rất nhiều. Nhưng mà để đi được đến cuối con đường để trở thành một cái sản phẩm mà có thể thiết thực hay là có thể được áp dụng trong thực tế thì lại chưa có nhiều. Thì cái vấn đề này theo tôi đánh giá nó là một cái vấn đề do là chưa có nhiều nơi để quy tụ các nhân tài này, hay là để cùng phát triển ra được một cái sản phẩm hay một cái giải pháp có tính thực tiễn, và cũng như là từ đó thì có thể giúp được các nhà lập pháp có cái nhìn tích cực hơn về blockchain. Trên thế giới hiện tại thì ở khối hành chính công thì theo quan điểm cá nhân của tôi thì mới chỉ có Estonia và Hàn Quốc là có nhiều động thái về ứng dụng blockchain ở cấp quốc gia, và hoặc cũng có thể là do họ làm truyền thông tốt hơn. Còn về Việt Nam thì chúng ta cũng có thể được coi là một cái quốc gia đang đón nhận và đang tương đối đi đầu về blockchain. Hay như cái thời gian mà trước khi gia nhập FPT Digital thì tôi cũng ở Singapore và được tham gia vào quá trình tư vấn rồi triển khai một số các cái hệ thống quản lý của các cái chính phủ ở nước ngoài. Ví dụ như là triển khai cái hệ thống quản lý thông tin đất đai cho chính quyền đảo Fiji, thì giúp cho các cái thủ tục hành chính trong cái việc chuyển nhượng đất đai nó được minh bạch hơn này, và rút ngắn cái thời gian xử lý thông qua các cái ứng dụng ví dụ như smart contract của blockchain. Dựa trên kinh nghiệm tư vấn và triển khai các công nghệ mới của chúng tôi thì blockchain hay là các công nghệ mới khác thì đều phải thực hiện từng bước một. Đầu tiên là phải xác định được use case, rồi sau đó thì cùng nhau vẽ ra được một cái lộ trình. Thì từ đó thì bắt đầu chúng ta sẽ xây dựng các cái MVP rồi POC và triển khai thí điểm. Rồi thành công thì mới nhân rộng, và nếu mà có thất bại thì nó sẽ là một cái thất bại tương đối nhanh và tương đối rẻ. Về phía doanh nghiệp thì chủ yếu các đơn vị mà đang theo đuổi blockchain một cách nghiêm túc hầu hết là vẫn là các công ty công nghệ như là Microsoft, IBM, FPT hay một số đơn vị tư vấn. Bên cạnh đó thì tất nhiên là cũng có những cái doanh nghiệp lớn như kiểu Starbucks hay là Nestle hay là Renault là cũng đã bắt đầu tham gia vào cái việc là triển khai blockchain. Ở Việt Nam thì gần đây cũng có một số đơn vị như là ngân hàng MB Bank, ngân hàng Quân đội cũng bắt đầu thử nghiệm một số các cái dịch vụ cung cấp letter credit, thư tín dụng cho khách hàng để hỗ trợ trong cái việc xuất nhập khẩu. Và hay như là FPT chúng tôi thì cũng có các setup doanh nghiệp như Akachain từ tận 2018, hoặc là gần đây nhất thì là Orange Network. Rồi thì cũng trong cái thời gian mà tôi ở Singapore thì cũng được tham gia vào một số các cái dự án, ví dụ như là cái hệ thống quản lý bảo hiểm du lịch của một cái công ty bảo hiểm của Nhật có hoạt động khá là mạnh tại khu vực Đông Nam Á. Thì cái dự án block này cũng cần phải có blockchain để mà đảm bảo được cái tính minh bạch và tính toàn vẹn của dữ liệu yêu cầu trong cái quá trình yêu cầu bồi thường này, hay là kết hợp với cái việc các cái smart contract để mà xử lý các cái yêu cầu bồi thường nó được nhanh hơn. Theo quan điểm của tôi thì một trong những cái vấn đề của blockchain nó vẫn nằm ở cái đặc tính nó khá là back-end, cho nên là không được quan tâm vào truyền thông đúng mức. Thì đơn giản là người dùng họ chỉ quan tâm đến trải nghiệm thế nào, chứ người ta cũng không quan tâm đến là đằng sau thì mọi thứ chạy như thế nào. Thế nên là khi mà có đề xuất những cái ứng dụng của blockchain thì những người ra quyết định thường họ không quá buy in, bởi vì là họ cũng không rõ được là cái công nghệ đấy nó thực sự như thế nào, mà họ chỉ quan tâm là cái trải nghiệm của họ nó ra sao. Cho nên là nên chủ yếu là cái vấn đề nó nằm ở cái việc là ra quyết định của những người của business user, chứ không phải là những cái yếu tố về công nghệ, bởi vì là bây giờ thì nó cũng không còn quá nặng nề nữa rồi. Thì những cái dữ liệu bây giờ có thể on-chain, off-chain, rồi có các loại bridge, nên là hầu hết là nó sẽ không còn vấn đề về tương thích hay là tích hợp nữa rồi. Cảm ơn anh Hoàng. Thì cái chia sẻ của anh Hoàng á, thì rất là bổ ích ha. Thì Huy có một cái góp ý như thế này, tức là Huy nghĩ là cho một cái ứng dụng cái công nghệ mới như thế này á, nó sẽ bao gồm nhiều cái bước. Tức là Hoàng đang nói về cái chuyện là những doanh nghiệp cũ họ đang suy nghĩ cái việc ứng dụng cái công nghệ này vào những cái sản phẩm cũ của họ và nó nên ứng dụng như thế nào. Chắc chắn đó là một mảng lớn. Thì cái văn hóa Silicon khi mà người ta start một cái công nghệ mới á, thì thường đi theo kèm với nó sẽ là những sản phẩm mới hoàn toàn.
nó là tạo ra blockchain, nó đang giúp tạo ra một cái nền kinh tế mới, một cái nền kinh tế mà trước đây cái thế giới cũ chưa từng thấy. Nếu mà mình nhìn theo cái góc độ đó thì những cái công ty kinh doanh truyền thống khi họ apply cái blockchain vào, họ phải thấy được cái giá trị nó ứng dụng vào cái nền kinh tế mới đó như thế nào. Để Huy ví dụ một cách cụ thể, Huy đến với blockchain lần đầu tiên là khoảng 6 năm trước, 6-7 năm trước, thì lúc đó Huy đang làm ở Google. Lúc đó cái khái niệm blockchain nó không phải là cái khái niệm như ngày hôm nay, nó chỉ đơn giản là một công nghệ và chỉ tình cờ mình sử dụng cái công nghệ đó cho một cái chuyện rất là cụ thể của mình, không có token gì cả, hoàn toàn chỉ là blockchain thôi. Rồi sau đó nhiều năm thì mình phát hiện ra đó chính là blockchain. Và mình đã ứng dụng nó từ đầu rồi, từ lâu rồi. Huy tin rằng IBM, Microsoft hay thậm chí FPT, có thể là tất cả nhà băng của Việt Nam, có thể là đâu đó đã có ứng dụng blockchain ở phía dưới rồi. Vì blockchain thật ra deep down nó cũng là một cái database phân tán, đúng không? Một cái hình thức của database phân tán. Rất nhiều những công ty cũ đã áp dụng cái chuyện đó, chẳng qua là họ không biết nó là blockchain thôi. Vậy thì cái mới của blockchain nó không phải chỉ nằm ở cái công nghệ database phân tán, mà on top của nó là một cái nền kinh tế mới. Thì nếu như mình nhìn theo cái hướng là mình suggest cho những cái doanh nghiệp họ nghĩ về một cái nền kinh tế mới, ví dụ là LinkedIn là một cái centralized hoàn toàn, mọi người lên, mọi người chia sẻ công ăn việc làm. Nếu ngày hôm nay mình ứng dụng một cái nền kinh tế mới cho phép mọi người quản lý trực tiếp cái resume của mình, khi mình up một cái resume lên, ai muốn xem cái resume của mình phải trả mình một cái đồng tiền nào đó thì họ mới được quyền xem. Cũng như các nhà tuyển dụng, khi đó họ sẽ sẵn sàng, họ tham gia vào, họ trả tiền để họ coi của những cái ứng viên nào mà họ quan tâm, chứ không phải là họ coi tất cả mọi người. Cũng như thí dụ như Huy với lại Hoàng cùng làm FPT thì mình hoàn toàn có thể vào verify cho nhau và nhận một cái điểm thưởng nào đó. Huy nói rất ví dụ, nhưng đó là một cái nền kinh tế mới mà chưa ai nghĩ ra. Vậy thì tư vấn không phải chỉ là tư vấn về công nghệ, mà là cái tầm nhìn của cái đó nó phải tạo ra một cái gì đó mới hơn. Thì nó sẽ bổ trợ cho cái ý là những doanh nghiệp cũ đang tìm cách nhìn blockchain và ứng dụng nó, thì thật ra là họ đồng thời cũng sẽ có những startup tham gia vào, nghĩ ra một nền kinh tế mới như Airbnb, như Uber, và từ đó nó tạo ra một cái sự thay đổi lớn hơn. Thì Huy nghĩ là nó phải có cả hai ý đó nó mới có thể thúc đẩy được một cái sự thay đổi lớn. Cảm ơn anh Huy, tôi hoàn toàn đồng thuận với cái câu chuyện của anh Huy chia sẻ, vì rõ ràng là một trong những cái góc nhìn lớn nhất của chuyển đổi số, nó không chỉ là chúng ta làm số hóa, không phải chúng ta ứng dụng các công nghệ số vào, mà thực sự doanh nghiệp có thể tạo ra những cái câu chuyện đột biến. Và tôi nghĩ rằng một cái hướng đi mới hoàn toàn, một cái mô hình kinh doanh mới, hay thậm chí thành một cái nền kinh tế mới là một trong những cái mục tiêu mà chuyển đổi số đang hướng đến. Và tôi nghĩ rằng blockchain nó có thể sẽ là một trong những cái chìa khóa chính để doanh nghiệp có thể mở ra được cái hướng đi này. Một cái chia sẻ rất là hay. Chúng ta cũng biết là ở Việt Nam mình thì blockchain cũng đang phát triển mạnh mẽ như anh Huy vừa mới chia sẻ, đặc biệt trong 5 năm trở lại đây. Tuy nhiên thì những cái khó khăn thì chúng ta cũng gặp phải rất nhiều. Tốc độ của chúng ta cũng có những cái cản trở, hành lang pháp lý cũng có những cái điểm, thậm chí và về cả nhận thức. Chúng ta thấy rằng nhận thức, như là anh Hoàng cũng có chia sẻ, là các cái góc nhìn của các doanh nghiệp truyền thống hay thậm chí là bên cái khối hành chính công cũng đang dè dặt nhìn. Anh là một trong những người phát triển hệ thống lab dành riêng cho cái nghiên cứu về blockchain tại FPT. Thì xin hỏi anh Hưng là với kinh nghiệm của mình, anh thấy rằng những cái khó khăn đó các doanh nghiệp gặp phải thông thường nó đến từ đâu, và doanh nghiệp nên có cái cách nào để có thể vượt qua, để có thể thử nghiệm được, ứng dụng được blockchain với những cái mục đích mà như anh Huy và anh Hoàng cũng vừa chia sẻ. Xin mời anh. Cảm ơn câu hỏi của anh Ngọc. Thì nếu mà chúng ta nhìn về blockchain thì nó chỉ là, khi mà chúng ta nói về cái từ khóa đấy thì rất nhiều người nhắc đến từ khóa đấy và nói lại từ khóa đấy, nhưng thực sự có nhiều khi họ không hiểu cái từ khóa đấy là gì. Thế thì để mà trả lời một cái câu hỏi của anh Ngọc vừa đặt ra một cách trọn vẹn nhất thì xin phép được dành 1 phút để mà mình tóm tắt lại blockchain đó là gì. Nói cho cùng thì cái từ blockchain ấy nó chỉ một cái công nghệ, và cái công nghệ này tác dụng cuối cùng của nó là lưu trữ. Thì như anh Huy có chia sẻ thì chúng ta đã dùng cái công nghệ lưu trữ phân tán, tức là một tập dữ liệu nhưng lưu ở nhiều nơi, đã được dùng rất lâu rồi. Nhưng mà đối với blockchain thì nó dùng đến một cái thứ nó khác hơn, tức là tất cả những cái nơi, tất cả những cái máy mà tại đấy cái bản file của chúng ta được lưu ấy, nó không phải được quản lý bởi một người mà được quản lý bởi nhiều người. Ví dụ như là anh thấy là chúng ta có một cái resume đi, chúng ta lưu trên Google Cloud, lưu trên FPT Cloud, lưu trên máy ở nhà. Như vậy là 3 cái nơi chúng ta lưu nhưng mà thuộc về một đơn vị chủ quản là tôi lưu. Nhưng mà nếu như 3 đơn vị này là hoàn toàn là người độc lập hết thì đấy là cái thứ mà nó mang lại tính an toàn, tính bảo mật, tính toàn vẹn thông tin cho cái thông tin được lưu trữ bởi công nghệ blockchain.
Thì đấy là tổng quan về cái cơ sở lý thuyết. Thế thì vì sao nó lại có giao dịch chậm? Vì sao nó lại có chi phí cao? Là bởi vì chúng ta đang lưu ở những server được quản trị bởi nhiều người khác nhau chứ không phải một người. Thế thì như là các anh chị ở đây nếu mà điều hành một công ty thì trung ương tập quyền tôi nói nhiều người làm thì nó rất nhanh, nhưng mà phải họp cổ đông rồi thì lấy ý kiến nhiều người thì tự nhiên cái quá trình để đưa đến cái kết quả nó lại dài ra một chút, nhưng mà nó lại đảm bảo cái tính dân chủ, tính toàn vẹn thông tin. Thì blockchain nó cũng như vậy. Thế thì thời gian giao dịch chậm hơn so với lại cách xử lý thông tin truyền thống hay là chi phí cao hơn thì đó là một cái giá mà chúng ta nên trả để đạt được một cái đảm bảo cam kết tốt hơn. Đấy là nói về mặt lý thuyết. Nhưng mà trong vòng 3 đến 5 năm vừa qua thì chúng ta thấy có rất nhiều những cái công trình nghiên cứu, rất nhiều những cái nền tảng mà họ được tạo ra để mà đẩy cao cái thông lượng xử lý giao dịch của blockchain, giảm thiểu chi phí xử lý giao dịch của blockchain. Thì để một ví dụ cụ thể thì Visa là một cái hệ thống thanh toán quốc tế mà chúng ta sử dụng nhiều nhất. Thì đâu đấy nó xử lý được khoảng 1.500 đến 1.700 giao dịch mỗi giây. Đó là xử lý trên thực tế. Còn cái khả năng xử lý lý thuyết mà đội ngũ kỹ thuật của Visa công bố thì trên 20.000 giao dịch mỗi giây. Thì đấy là cái hệ thống xử lý giao dịch theo cái cơ sở tập trung. Thì chúng ta nói đến blockchain nổi bật nhất là Bitcoin thì chúng ta có 6 đến 8 giao dịch mỗi giây. Ở đây chúng ta có 1.500 mỗi giây. Bitcoin 6 đến 8 giao dịch. Ethereum thú vị hơn, hay ho hơn, 18 giao dịch mỗi giây. Thì nó là một quá trình quá dài. Nhưng mà sau Ethereum thì đã có nhiều các cái blockchain cạnh tranh, người ta gọi là Ethereum killer, tức là những cái nhân vật mới xuất hiện và muốn thay thế, muốn đánh bại Ethereum đi. Ví dụ như chúng ta có thể nghe thấy như là Solana, chúng ta có thể nghe thấy như là Binance Smart Chain, Avalanche. Thì tất cả những cái anh này anh dùng những cái giải thuật đồng thuận khác. Giải thuật đồng thuận ở đây là để cho nhiều các cái node khác nhau, những cái máy khác nhau lưu trữ cùng một thông tin họ đạt được cái đồng thuận. Thì có những cái giải thuật cho cái việc đấy. Thì họ dùng những cái giải thuật khác so với anh Ethereum và kết quả họ đạt được thì cũng đã là 1.800 đến 2.000 giao dịch mỗi giây, tức là tương đương với lại Visa. Thì đấy là những cái thứ mà điểm yếu dần được khắc phục. Hay như bản thân Ethereum họ cũng thay đổi cái cơ chế vận hành của cá nhân họ. Tức là như các bạn có nghe là Ethereum 2.0 rồi sharding rồi merge thì cũng đạt được vài nghìn giao dịch mỗi giây. Như vậy thì vấn đề mà tốc độ xử lý giao dịch nó không còn là một cái gánh nặng hay là một cái giá quá lớn phải trả nữa. Vâng, thì đấy là về vấn đề mà tốc độ xử lý giao dịch. Phần thứ hai của câu hỏi của anh Ngọc thì nó nói về doanh nghiệp ứng dụng nó như thế nào. Thì nếu như doanh nghiệp ứng dụng nó ở mức độ là cơ sở dữ liệu để mà lưu trữ thông tin thì tất nhiên đầu tiên là họ sẽ quan tâm đến tốc độ xử lý giao dịch. Thì bây giờ là nó bằng rồi. Nhưng mà những cái vấn đề khác họ quan tâm đến thì nhiều yếu tố khác hơn. Ví dụ như làm thế nào để đảm bảo tính toàn vẹn thông tin. Tôi có cần đảm bảo tính toàn vẹn thông tin cho khách hàng hay không? Hay là tôi muốn là tôi nắm quyền thay đổi đó khi mà tôi thích? Thì cái đấy nó lại về business requirement, yêu cầu của doanh nghiệp. Thì chúng ta các doanh nghiệp có lẽ là phải nhìn sâu vào yêu cầu của mình, đồng thời hiểu được những cái tính năng mà blockchain nó mang lại, rồi làm một cái so sánh xem là cái yêu cầu của tôi có cần thiết sử dụng những tính năng này không. Chứ còn nếu như mà một doanh nghiệp họ yêu cầu những cái tính năng không liên quan gì đến blockchain cả thì lúc đấy ứng dụng blockchain vào nó lại không phù hợp. Cho nên là trả lời từ cái góc độ của một người làm nghiên cứu và xoáy sâu vào blockchain và rất là thiếu kinh nghiệm về việc mà quản trị hay là vận hành một cái doanh nghiệp, thì có lẽ câu trả lời mà tôi có thể đưa ra là mong các doanh nghiệp hãy trước hết là nhìn kỹ cái nhu cầu của mình, rồi sau đó đi ra ngoài lựa những cái vật phẩm, những cái sản phẩm mà đáp ứng các cái nhu cầu đấy. Và nếu như đâu đấy với mô hình kinh tế mới như anh Huy chia sẻ thì nó sẽ có những nhu cầu mới, và với những nhu cầu mới đấy cái hệ thống lưu trữ truyền thống không đáp ứng được mà blockchain đáp ứng được, thì đấy là một cái chúng ta gọi là perfect match, tức là một cái cặp đôi hoàn hảo, một cái sự gắn ghép hoàn hảo đấy. Đó có lẽ là cái cách mà chúng ta có thể nhìn thấy blockchain ứng dụng vào các cái nền tảng doanh nghiệp hoặc là cái giải pháp của doanh nghiệp như thế nào. Cảm ơn phần chia sẻ của anh Hưng rất là nhiều. Rõ ràng chúng ta thấy rằng là với đây không phải là vấn đề yếu tố do công nghệ, mà phần nó lại liên quan đến cái bài toán mà doanh nghiệp nên đặt ra. Nếu như doanh nghiệp nhìn thấy trong cái bài toán về nghiệp vụ hoặc là một cái bài toán trong một cái mô hình kinh doanh mới, mà khi đó doanh nghiệp và các đối tác, các partner sẽ cùng tham gia vào ngang hàng với nhau và sẽ tạo ra những cái giá trị ở trên đó. Metaverse là một loại ha. Thế thì khi đó chúng ta sẽ thấy rằng là blockchain nó thực sự là cái sự giúp sức rất là mạnh
Và cái việc là để cái từ đánh đổi thì nó cũng không còn ý nghĩa nhiều, vì hiện nay các cái thuật toán và cái sự phát triển của blockchain thì nó sẽ khiến cho những cái liên quan đến tốc độ ra quyết định hay là tốc độ xử lý giao dịch hay là kể cả về phần chi phí nó cũng sẽ được tiết kiệm hơn rất là nhiều. Vậy với quay trở lại câu chuyện hiện tại của Việt Nam, anh Huy sẽ nhận định thế nào về thị trường Việt Nam, thị trường blockchain nói chung của Việt Nam 10 năm tới, và cái việc ứng dụng này nó vẫn sẽ tiếp diễn ở cái ngành tài chính như là cái cách mà doanh nghiệp đang đi đầu, hay là nó sẽ được trở nên phổ biến hơn ở những cái ngành khác, ví dụ như là nông nghiệp, như logistics, như giáo dục, như bên y tế. Tôi cũng chia sẻ là tôi có biết là như là chính phủ Việt Nam cũng đã vừa ra một quyết định là sử dụng công nghệ blockchain, dùng đúng công nghệ là blockchain luôn, dành cho các công ty dược phẩm để tham gia vào việc nghiên cứu phát triển các cái sản phẩm thuốc của mình. Cảm ơn anh Ngọc. Thì bản thân Huy á, là có một cái niềm tin rất là lớn vào cái công nghệ này. Không chỉ cái công nghệ mà cả những cái cơ hội và cái nền kinh tế mới mà cái công nghệ này tạo ra. Có rất nhiều thứ chúng ta cổ suý ngày hôm nay chúng ta cũng chưa biết là ngày mai nó còn ra những cái gì mới nữa. Những cái chúng ta đang nói về NFT, Metaverse chỉ là những cái chúng ta thấy rồi. Nhưng mà cái mà Huy cảm thấy thú vị nhất của những công nghệ mới như thế này á, là nó sẽ ra những cái thứ ngày mai mà chúng ta hoàn toàn không hề nghĩ tới. Phải có những cái thứ như vậy mới có những công ty như Sky Mavis, một công ty Việt Nam có thể trở thành unicorn chỉ trong vòng 2-3 năm vì ứng dụng cái công nghệ này vào đúng chỗ, đúng thời điểm, đúng không? Thì trong 5 tới 10 năm nữa, Huy nghĩ là vẫn sẽ theo cái principle mà mình luôn nói, đó là first principle, có nghĩa là có một cái problem, nhìn vào cái problem đó và tìm cái solution nhanh nhất bất kể công nghệ nào, thì chúng ta sẽ thấy rằng đâu đó blockchain nó apply rất là nhiều vô trong đó. Những cái ngành mà anh Ngọc nói thật ra là đều có thể ứng dụng blockchain. Có thể có những ngành Huy đã thấy, ví dụ nha, trong ngành giải trí, những cái công ty giải trí thời nay sẽ rất là muốn ứng dụng blockchain để bán NFT cho những cái ngôi sao ca nhạc, đúng không? NFT nếu mà cho mọi người hiểu đơn giản, nó là một cái định danh số và được công nghệ blockchain bảo đảm minh bạch và an toàn. Có nghĩa là khi chúng ta cầm cái NFT đó, chúng ta biết chúng ta là người sở hữu duy nhất, đúng không? Thì chúng ta thấy trong cái lĩnh vực nghệ thuật, những cái bức tranh NFT số đã bán ở cái mức độ hàng chục triệu đô la. Những cái membership, những cái thẻ thành viên mà dùng bằng NFT cũng đã bán với cái mức giá là hàng trăm ngàn đô la, đúng không? Thì trong giải trí cũng vậy, những ngôi sao ca nhạc, những ngôi sao diễn viên điện ảnh, họ sẽ sử dụng những cái đó để giao lưu với lại fan hâm mộ của họ, cũng như là bán cái thời gian của họ để gặp người này gặp người kia. Trong cái lĩnh vực về nông nghiệp, chúng ta đã thấy là truy xuất nguồn gốc đã xuất hiện rất nhiều, sử dụng công nghệ blockchain hoàn toàn. Không còn là một cái chuyện chúng ta chỉ nói đơn thuần mà nó đã sử dụng rồi. Và đối với những cái chuỗi lớn như là ở Mỹ, như là Walmart đã sử dụng Hyperledger để mà track sản phẩm và biết được là minh bạch về nguồn gốc. Trong những cái lĩnh vực như giáo dục, y tế, đâu đó chúng ta sẽ luôn thấy có cái sự cần thiết. Cứ khi nào mà doanh nghiệp cần các yếu tố về minh bạch, an toàn và tự động thì đâu đó blockchain sẽ đóng một vai trò nào đó. Hơn thế nữa, blockchain sẽ còn giúp những cái sản phẩm ngày hôm nay mà ví dụ như hồi nãy Huy có ví dụ là LinkedIn, đúng không? Rồi mình sẽ có thấy là đâu đó là e-commerce sẽ có thể sử dụng loyalty point hoàn toàn bằng blockchain. Ngày mai anh Ngọc hoàn toàn có thể mang một cái thẻ của Tiki đi tới xài trên Lazada, hoặc là đi tới một cái nhà hàng hưởng cái điểm thưởng mà anh earn từ Tiki. Chỉ có cái khả năng minh bạch và tự động đó mới giúp cho anh dễ dàng tạo được một cái gọi là nền kinh tế mà kết nối hoàn toàn với nhau. Thì throw idea ra thì rất là nhiều. Đâu đó chúng ta sẽ thấy một số cái thành công, đâu đó nó sẽ có những cái chúng ta chưa bao giờ nghĩ tới. Nhưng mà Huy vẫn tin là trong 5 tới 7 năm nữa, ở những đất nước mà đang có cái sự chuyển đổi số diễn ra mạnh mẽ như Việt Nam, cái cơ hội nó lớn hơn rất nhiều. Ở những nước phương Tây như Mỹ hay là châu Âu, đâu đó cái quá trình chuyển đổi số của họ đã thành công rồi. Cái việc mà họ đập đi những cái cũ để họ sử dụng lại blockchain cho những cái mới nó tốn kém rất nhiều. Nhưng ở Việt Nam chúng ta không có vấn đề đó. Ngày nay chúng ta còn store tất cả dữ liệu trên giấy, có khi còn chưa đi lên trên server nữa. Thì ứng dụng ngay từ bây giờ và suy nghĩ, đối với các doanh nghiệp thì suy nghĩ là sử dụng cái data đó như thế nào. Các bạn đang ngồi trên những cái mỏ vàng về data và bây giờ chỉ là việc suy nghĩ cái cách kiếm tiền mới từ nó. Thì Huy tin là với cái sự phổ cập, cái sự phủ rộng của cái công nghệ này, cũng như cái sự sáng tạo và linh hoạt của doanh nghiệp Việt Nam, thì Việt Nam sẽ còn có cái cơ hội to hơn thế giới nữa để mà ứng dụng rất là mạnh mẽ trong những cái ngành nghề vừa rồi. Rất cảm ơn những chia sẻ của anh Huy. Chúng ta thấy rằng là với
một cái con đường đi của những cái nước phát triển nóng như Việt Nam. Nước chúng tôi vẫn gọi là emerging country, thì rõ ràng là cái cơ hội về ứng dụng blockchain, đặc biệt là nó sẽ tạo ra một cái sự liên kết nhanh hơn. Và tôi cũng rất thích một cái quan điểm chia sẻ của anh Huy ấy, là cái mình đi sau nhưng mà mình lại có cái lợi thế. Trong thời gian tôi làm các nước ngoài cũng vậy, cái việc mà họ thay đổi những hệ thống rõ ràng là cái chi phí rất là tốn kém, trong khi Việt Nam mình thì lại có thể đi nhanh hơn, đi tắt hơn, đúng cái từ hay nói là đi tắt đón đầu, đúng không ạ? Để làm sao mà chúng ta có thể bắt nhanh ra được với câu chuyện là ứng dụng, áp dụng được blockchain vào một cái mô hình mới. Và tôi cũng thích một cái điểm nữa là làm thế nào để các doanh nghiệp có thể, hay là các doanh nghiệp và các cái cộng đồng có thể ngồi được với nhau, thì phải tạo ra được một cái nền kinh tế chung, và đây sẽ là con đường đi của một quốc gia chứ không chỉ riêng gì cho các doanh nghiệp. Tôi cũng muốn hỏi thêm anh Huy thêm một điểm nữa là như thế này. Anh có nhận xét thế nào về hệ thống nguồn lực phát triển về blockchain? Bởi vì tôi cũng có một cái, khi chúng tôi đi làm về tư vấn chuyển đổi số, tôi biết rằng là nguồn lực về công nghệ thông tin Việt Nam thì nó cũng vừa nhiều mà cũng vừa ít. Đặc biệt là với những công nghệ cao thì anh cũng là đóng vai là phó chủ tịch của Hiệp hội Blockchain ấy, thì anh nhận xét thế nào? Và liệu rằng các bạn trẻ thì có nên học blockchain để thành một cái tương lai mới cho Việt Nam hay không? Xin mời. Cảm ơn anh Ngọc. Thật ra thì Huy luôn cổ động tất cả những cái thế hệ trẻ của Việt Nam, các bạn sinh viên, học sinh nghiên cứu về blockchain, nghiên cứu cả về công nghệ lẫn nghiên cứu về cái cơ hội phát triển, và như Huy nói hồi nãy là một cái nền kinh tế mới. Không nhất thiết chỉ có những các bạn hoạt động trong lĩnh vực kỹ sư mới có thể nghiên cứu về blockchain đâu. Các bạn cả trong kinh tế, trong cả marketing, trong cả operation, business development, tất cả các bạn đều có thể nhìn vào nó và tìm một cái cơ hội nào đó của mình ở trong đó. Chỉ có như vậy thì cái blockchain nó mới đi vào lòng người, nó mới đi vào mass adoption. Khi nào mà 5-10 năm nữa chúng ta không còn phải nói tới câu chuyện phổ cập blockchain, không còn phải nói tới câu chuyện là blockchain có ứng dụng gì, vì sao blockchain quan trọng, thì khi đó chúng ta mới thật sự là thấy blockchain đi vào cuộc sống. Về cái vấn đề nhân lực thì Huy nghĩ như thế này, nó rất khó. Nó khó không phải với mỗi Việt Nam, nó khó với cả thế giới, nó khó với cả Silicon Valley, là một cái nôi về công nghệ thế giới. Nhưng ngày hôm nay chúng ta thấy trên LinkedIn, tiền thưởng, tiền lương của các bạn làm về blockchain tại Silicon Valley gấp 2-3 lần so với lại những bạn không làm về blockchain. Ở Silicon Valley nó còn kinh khủng như vậy, thì ở Việt Nam nó còn kinh khủng như thế nào? Nhưng trong cái khó thì nó có những cái lợi nhất định, bởi vì nó quá mới. Again, chúng ta lại được xuất phát ngang hàng. Các bạn sinh viên của chúng ta ở trong các đại học công nghệ, bách khoa, tổng hợp ngày hôm nay không quá khác biệt so với lại các bạn học từ những đại học hàng đầu trên thế giới. Bởi vì đối với tất cả mọi người nó đều là cái mới và nó đều phải học. Và Huy nghĩ là đâu đó thì nó lại phát huy cái thế mạnh của người Việt. Tức nghĩa là rất chịu khó thử cái mới, rất chịu khó đổi ngành, rất chịu khó làm một cách là cày bừa để mà đạt được cái mục đích của mình. Thì đó là lý do vì sao trong năm 2020, 2021 số dự án blockchain tại Việt Nam đạt những cái con số rất là kinh khủng, và thậm chí là nhiều hơn rất nhiều so với thế giới. Rồi chúng ta lại có một cái lượng người dân rất là muốn thử cái mới, sẵn sàng lao vào thử nghiệm ngay trên chính một cái tập user có sẵn, thì chúng ta thấy là chúng ta không bị bất lợi. Nên đối với Huy thì hỏi là nguồn lực có khó không? Chắc chắn là rất khó, thậm chí khó hơn cả những cái công nghệ hiện tại như AI hay là mobile hay là internet. Nhưng mà Huy thấy rằng đó là cái cơ hội. Và lần đầu tiên mình có cái cơ hội là mình thiếu hụt nhân sự ở một ngành mới, thì đồng thời nó mở ra những cái vận hội mới cho mình. Thì nó khó khăn, nhưng mà cái khó khăn này là một cái khó khăn đã rất lâu rồi mình mới thực sự là mình được trải nghiệm. Thì tôi nghĩ là chúng ta cũng sẽ phải vật lộn như phần còn lại của thế giới, nhưng mà đây là một cái cơ hội mà chúng ta nên cố gắng bắt kịp. Thì cái thế hệ trẻ nên tận dụng cái cơ hội này để mà tìm hiểu thêm, và biết đâu đó các bạn sẽ lại là những cái kỳ lân mới. Cảm ơn anh Huy rất là nhiều. Vậy từ anh Hoàng, với góc độ là một công ty tư vấn và anh hay đi làm tư vấn chuyển đổi số cho công ty ấy, thì như anh cũng nói ban đầu tiên thì chúng ta sẽ bắt đầu từ những cái ứng dụng nhỏ, những cái use case nhỏ để bắt đầu vào chuyển đổi số. Thì anh có thể đưa ra những cái gợi ý cho doanh nghiệp. Thông thường thì những cái use case nào mà họ có thể nên nghiên cứu ứng dụng, và cái cách khi họ đưa vào làm thế nào để họ có thể chứng minh được cái use case đó nó dễ dàng hơn. Xin mời anh. Theo tôi thì với những cái về blockchain ấy thì bản chất là nó mới, vẫn có câu chuyện là rất là mới. Cho nên là khi mà mình nghĩ ra use case với khách hàng ấy thì khách hàng cũng cần một cái sự sẵn sàng thay đổi, sự sẵn sàng thử nghiệm
bởi vì là nó vẫn là mới mà, tức là họ phải sẵn sàng thử nghiệm để mà nếu trong trường hợp xấu nhất là có fail thì nó cũng phải sẵn sàng thử nghiệm. Đúng rồi. Vâng. Mình phải xác định là nó sẽ có thể sai và nó có thể fail. Khi mà cái cách mình tiếp cận là từng bước một, mình có một cái lộ trình dài này nhưng mà mình sẽ tiếp cận từng bước một. Nếu mà chẳng may mình có fail ở đâu đó thì mình vẫn có thể rollback lại một phần, hoặc có thể là mình sẽ cắt cái phần đấy đi và để mình suy nghĩ lại một lần nữa để mà tìm ra được một cái use case thực sự cụ thể. Và tất nhiên là ví dụ bây giờ thì doanh nghiệp thì có thể là kiểu gì có thể nghĩ đến những cái như là traceability hay là ví dụ cơ bản là những cái về fundamental của blockchain. Thực tế là gần như là doanh nghiệp nào cũng có thể áp dụng được. Tôi rất đồng quan điểm với cả anh Huy về cái việc là mình phải nghĩ xa hơn, rộng hơn và mình tạo nên một cái nền kinh tế số. Công ty tư vấn thì sẽ cần phải cố gắng nhiều hơn để mà có thể đưa ra được những thứ mà thực sự mới. Còn để mà nói là ngay bây giờ mỗi doanh nghiệp có thể làm cái gì thì tôi cũng chưa thực sự là có thể tự tin trả lời được. Tại vì mỗi doanh nghiệp nó sẽ có một đặc thù khác nhau, ngành nghề khác nhau, và cùng một ngành nghề nhưng mà mỗi doanh nghiệp có thể là quy mô khác nhau này, con người cũng khác nhau, lãnh đạo khác nhau, thì cái khả năng về sẵn sàng về thay đổi, về sẵn sàng fail của họ nó cũng khác nhau. Dưới góc độ công ty tư vấn chuyển đổi số thì FPT Digital sẽ vận dụng những cái kinh nghiệm về chuyên môn này trong các ngành nghề cũng như công nghệ số để giúp cho khách hàng rút gọn được cái thời gian xây dựng bài toán cũng như là xác định được cái tính phù hợp của việc sử dụng blockchain. Thì dù rất là mong muốn đưa blockchain vào đời sống bởi cái tính minh bạch, nó cũng là một cái đặc tính của blockchain và cũng là tôn chỉ của cái lộ trình và các sáng kiến số của FPT Digital khi mà tư vấn cho khách hàng, thì chúng tôi vẫn cần cân đối thêm nhiều yếu tố, ví dụ như là tính phù hợp trong không chỉ nghiệp vụ, vì kỹ thuật, đặc thù doanh nghiệp mà còn cả về ngân sách. Đồng thời thì FPT Digital có thể cùng doanh nghiệp hiện thực hóa các cái ý tưởng và go to market một cách hiệu quả và có dựa trên những cái kinh nghiệm có sẵn của mình. Và FPT Digital sẽ đồng hành hỗ trợ khách hàng không chỉ về mặt xây dựng bài toán mà còn cả việc đưa ra cách giải quyết này, bao gồm cả về mặt công nghệ khi phối hợp với các đơn vị chuyên về blockchain như Blockchain Lab để đảm bảo những nội dung mình tư vấn cho khách hàng là phải thực tế, giải quyết được bài toán cụ thể và dễ dàng triển khai cũng như đi vào đời sống. FPT Digital cũng sẽ đóng vai trò là đơn vị kết nối các hiệp hội như Hiệp hội Blockchain Việt Nam, các công ty công nghệ, các doanh nghiệp có nhu cầu, kết nối các sản phẩm, rồi giải pháp blockchain, kết nối giữa các doanh nghiệp non-tech để mà hình thành nên được một cái hệ sinh thái tích hợp giữa các sản phẩm dịch vụ toàn diện nhất có thể. Dạ, rất cảm ơn phần chia sẻ của anh Hoàng. Tôi rất thích cái văn hóa mà nói là văn hóa thử nghiệm ha. Đặc biệt là khi tạo ra những cái mô hình kinh doanh mới thì chúng ta sẽ có hoặc là quick win, có thể thắng nhanh, thậm chí có thể là quick fail là thua nhanh. Nhưng rõ ràng là các cái mô hình thử nghiệm thì luôn luôn tạo ra những cái giá trị mới và giá trị có thể là đột phá, và nó cũng là một trong những cái ước mơ của những con người làm blockchain. Vậy với cái người mà đang thực hiện ở trên cái giai đoạn nghiên cứu, anh Hưng đang làm rất nhiều trong cái phần Blockchain Lab ấy, thì theo anh Hưng ấy, cái tính ứng dụng của blockchain nói chung với các công ty công nghệ và với các công ty khác khi họ triển khai á, thì từ cái giai đoạn mà họ nghiên cứu thử nghiệm cho đến cái giai đoạn mà nó hiện thực hóa thì thông thường là có những cái giai đoạn nào và doanh nghiệp sẽ phải trải qua những cái khó khăn gì và là làm cách nào để có thể vượt qua được những cái khó khăn đó? Xin một chia sẻ của anh. Từ nghiên cứu mà đi đến thực tiễn thì hoặc là từ lý thuyết mà đi đến thực tiễn, mình nói riêng về công nghệ trước đã, chưa nói đến những cái tính ứng dụng của doanh nghiệp, thì có lẽ là blockchain là một cái công nghệ mà chứng kiến cái quá trình đấy nó ngắn nhất và nó rút gọn nhất. Ví dụ như là AI là một công nghệ rất là nổi bật. Chúng ta có những cái thuật toán để mà rèn luyện, để mà train những cái AI model như là linear regression, rồi thì là support vector machine. Chúng ta có những cái công nghệ đó từ năm 60 năm trước. Nhưng mà đâu đấy 2010 trở về sau thì chúng ta mới thấy là nó được ứng dụng rộng rãi. Hay là rộng hơn nữa, ví dụ như là Internet đi, thì cũng rất nhiều những cái sự nghiên cứu, rất nhiều những cái sự tìm hiểu về lý thuyết rồi mới thấy sự bùng nổ trong ứng dụng. Còn blockchain thì như các anh chị thấy là một thời gian rất là ngắn. 2008 là Satoshi công bố một cái white paper về blockchain. Đến bây giờ là chưa đến 15 năm mà chúng ta đã thấy nó ở khắp mọi nơi và có rất là nhiều những hình thái khác nhau. Thì như vậy, từ nghiên cứu, từ tìm hiểu lý thuyết đến triển khai riêng cho cái công nghệ blockchain nó rất nhanh và nó rất mới. Thế thì để mà ứng dụng nó vào trong doanh nghiệp thì đòi hỏi doanh nghiệp phải có cái khả năng nắm bắt những cái thông tin mới và hiểu về bản thân mình, đồng thời thay đổi cái mặt vận hành trong cơ chế kinh doanh của mình cũng nhanh và cũng cấp tốc như vậy. Một phần nữa thì chúng ta phải nói đến là blockchain nó có rất là nhiều những hình thái khác nhau. Ví dụ như là public blockchain, private blockchain, rồi thì là consortium blockchain.
Thì như là FPT ở ngay FPT của chúng ta thì cũng có public blockchain, ví dụ như các bạn biết là Aura Network cũng là những cái người từ trong FPT ra. Aura Network là một public blockchain cho NFT, rồi thì là private blockchain là những cái truy xuất nguồn gốc, thì có thể là dùng Akachain cũng là một cái sản phẩm được spin-off từ FPT ra. Rồi như là FPT Blockchain Lab chúng tôi đang làm thì đó là về consortium blockchain, tức là cho phép một số lượng ít những cái tổ chức độc lập nhưng mà lại có liên kết với nhau tham gia vào một cái mạng lưới, thì họ sẽ tham gia vào mạng lưới và họ kết nối với nhau bằng consortium blockchain. Thì doanh nghiệp họ phải nhìn được cái nhu cầu của họ và họ phải xác định được đâu là cái sản phẩm blockchain. Thứ nhất là họ phải xác định xem là họ có cần blockchain hay không. Và blockchain thì nó cũng rất nhiều hình, rất nhiều trạng. Thì họ phải xem là họ cần cái hình dạng nào, và cái hình dạng mà họ cần đã có hay chưa, hay là cần R&D thêm, cần research, cần development thêm để tìm ra một cái giải pháp mới để giải quyết cái bài toán của họ. Thì đó là tất cả những cái lợi thế trong triển khai, nghiên cứu và triển khai blockchain, bởi vì nó rất nhanh và nó rất là sống động, là rất nhiều những cái năng lượng ở trong đấy. Nhưng mà có một cái khó là bởi vì nó nhanh quá, cho nên để một ai đó hay để một tập thể nào đó hay để một doanh nghiệp nào đó thực sự bắt kịp cái sự phát triển của thông tin và của kiến thức thì nó lại rất khó. Nhưng mà chúng ta chỉ ứng dụng một công nghệ một cách trọn vẹn và một cách tối ưu được khi và chỉ khi chúng ta hiểu sâu về cái công nghệ đó, thì nó vừa là thử thách mà nó vừa là sự lợi thế. Ở đây đó chính là cái sự phát triển về mặt công nghệ, về mặt nghiên cứu đi đến ứng dụng rất nhanh và rất một đâu đó có sự gấp gáp của cả blockchain. Vâng, rất cảm ơn sự chia sẻ của anh Hưng. Rõ ràng là đây là một cái sự khác biệt đúng không? Rõ ràng là với blockchain thì cái tính ứng dụng của nó, mình nghe về hệ thống kỹ thuật, nếu như những người mà không kỹ thuật nghe thì sẽ thấy rằng có rất nhiều những thuật ngữ được đưa ra. Nhưng cái thông điệp quan trọng nhất là chúng ta sẽ thấy rằng là cái tính ứng dụng nó có thể đẩy nhanh hơn. Đặc biệt là với khi mà chúng ta còn từ những cái ý tưởng chúng ta xây dựng ở trên phòng lab đến khi chúng ta có thể triển khai, thì cái tốc độ nó đang được rút ngắn và càng ngày nó càng giúp cho doanh nghiệp có thể bắt kịp được với cái bài toán thực tế, và họ sẽ quay lại họ điều chỉnh theo đúng cái mô hình bây giờ chúng ta dùng là Agile nhiều hơn là cái mô hình Waterfall. Tôi muốn hỏi một câu hỏi cuối cùng với cả anh Huy. Thật ra trong các công nghệ số thì mọi người sẽ ít nghe đến những cái từ về nó là kinh tế số cho AI, hay là kinh tế số cho RPA, hay kinh tế số cho các cái công nghệ khác, ví dụ như IoT, Internet of Things đó. Thế thì nhưng ở riêng trong blockchain thì lại có các cái chuyên gia về kinh tế số, ví dụ như là token economy đó, mình có những cái từ như vậy. Thì cái từ này liệu rằng đối với cộng đồng là một cái, nhưng với doanh nghiệp họ có thể xây dựng cái khái niệm này hay đưa cái khái niệm này vào trong các cái mô hình kinh doanh mới của mình không? Cảm ơn anh Ngọc. Thì thật ra đó cái blockchain lần này nó khá khác, như là anh nói, với lại những cái công nghệ khác ở một cái điểm á, là nó không phải chỉ là công nghệ mà là nó có cái yếu tố tài chính ở bên trong đó. Cái tokenomics á, thì để giải thích cho mọi người có thể hiểu hơn một chút á, thì cái blockchain nó dựa trên cái tính phi tập trung. Và cái Web3 á, nó là một cái sự tiến hóa của Web2, có nghĩa là ở đó cái data của người dùng là do người dùng quản lý, chứ không phải do một cái đơn vị đứng giữa. Ví dụ như ngày hôm nay chúng ta xem Facebook, thật ra là Facebook hiểu toàn bộ về chúng ta, Facebook giữ toàn bộ thông tin của chúng ta. Chúng ta coi YouTube là YouTube, chúng ta coi ad là YouTube được hưởng tiền. Thì cái Web3 nó là cái cuộc cách mạng mà ở đó tất cả cái gì của chúng ta là chúng ta sở hữu. Thông tin, giới tính, sở thích, tất cả mọi thứ là những cái đơn vị như Facebook hay Google họ không có nắm. Và vì vậy thì cái kinh tế khi mà chúng ta coi ad thì nó sẽ về chúng ta. Do đó là khi cái công nghệ blockchain nếu mà chỉ là cái công nghệ không thì như hồi nãy anh Hoàng cũng có nói là nó sẽ khó có một cái điểm chạm kinh khủng to lớn được. Nhưng bởi vì cái yếu tố kinh tế của nó mà Bitcoin mới có thể trở thành một cái đồng tiền điện tử to lớn như vậy, có thể sử dụng trên toàn thế giới, không hề có một cái đơn vị trung gian nào đứng giữa. Thì Huy nghĩ là cái yếu tố đó là một cái yếu tố quan trọng thúc đẩy cho những cái doanh nghiệp họ có thể suy nghĩ ít hơn về công nghệ mà suy nghĩ nhiều hơn về cái giá trị mà nó tạo ra. Thí dụ tại Việt Nam thôi, Huy thấy rằng trong khoảng chừng 5 năm vừa rồi, các doanh nghiệp thử nghiệm những cái ý tưởng mới và có ứng dụng công nghệ blockchain đâu đó là khá nhiều. Bản thân là một cái doanh nghiệp Cardiachain của Huy là một cái công ty làm về tư vấn và xây dựng các cái giải pháp blockchain, cũng như là có cả một cái public chain giống như hồi nãy anh Hưng có nói. Thì chúng ta sẽ thấy ví dụ trong bất động sản, chúng ta sẽ thấy là Hưng Thịnh đã ứng dụng
blockchain để mà cho phép chia nhỏ một cái mảnh đất ra và cho phép người ta sở hữu, thay vì sở hữu một miếng đất 10 tỷ thì họ có thể có 100 triệu và họ sở hữu 1% của một căn hộ, và có thể là chia sẻ cái lợi ích kinh tế cho thuê hay này kia hoàn toàn minh bạch và rất dễ dàng tự động. Ví dụ như Tiki đã có một cái điểm thưởng Astra Point vào thẳng bên trong Tiki. Tất cả những người sử dụng Tiki ngày hôm nay đều có thể sử dụng cái điểm thưởng đó, và cái điểm thưởng đó nó có thể không chỉ sử dụng trên cái hệ thống của Tiki mà trên bất cứ cái hệ thống partner nào mà Tiki làm việc chung. Trong các lĩnh vực về giải trí nghệ thuật, chúng ta sẽ thấy là MCV, Year One Digital đều đã sử dụng NFT và sử dụng token để mà incentivize người ta giao tiếp và tăng cường cái độ giao tiếp với lại các cái KOL. Chúng ta thấy cả Binz cũng xuất bản cả một cái bản NFT của mình. Nhìn rộng ra thế giới, chúng ta sẽ thấy là các câu lạc bộ thể thao bây giờ câu lạc bộ nào cũng quản lý fan theo hình thức là token hết, đúng không? Messi còn có cả một bộ sưu tập riêng. Thì mình sẽ thấy rằng cái sự phát triển này á, nó không phải chỉ ở cái mức độ công nghệ, bởi vì nếu như công nghệ thì nó đã không nhanh như vậy, giống như anh Hưng nói, mà nó phải có thêm cái yếu tố kinh tế. Và đây là cái điểm vô cùng đặc biệt, và Huy nghĩ á, là đó cũng là cái điểm mà những doanh nghiệp mới, các doanh nghiệp hiện tại nên nhìn vào và tìm cách để tạo ra những sản phẩm mới dựa trên những cái gì họ đang có. Những cái đơn vị từ Bi, từ Grab, đâu đó họ cũng đã có cái điểm thưởng của họ rồi. Vậy thì nếu như áp dụng cái blockchain vào, họ có thể nhân rộng nó ra và có thể cross được với lại những cái hệ sinh thái khác, thì tại sao không? Cái cơ hội kiểu này nó không có tới quá nhiều, đúng không? Chúng ta thấy là phải 10 năm mới có một cái cycle về công nghệ mới. Thì đây là một cái cơ hội rất tốt để các doanh nghiệp đi ra, thử đi, fail fast, đúng không? Nhưng mà nếu mà win thì sẽ là win big. Thì Huy nghĩ đó là cái thông điệp mà Huy nghĩ là các doanh nghiệp nên consider. Rất cảm ơn những chia sẻ của anh Huy, thật là một câu chuyện vô cùng thú vị. Qua sự chia sẻ của ba khách mời của chúng ta ngày hôm nay, rõ ràng blockchain không chỉ là một công nghệ số để chúng ta nghiên cứu trong quá trình thực hiện chuyển đổi số. Nó không chỉ ứng dụng trong những cái để cải tiến, để tăng tốc hay làm để tăng cái tính vận hành liên tục hay những cái điểm khác, mà nó thực sự tạo ra những cái mô hình kinh doanh mới, nó tạo ra những cái cơ hội mới. Và với các công ty ở trong bất cứ một ngành nghề nào thì hoàn toàn cũng có thể ứng dụng công nghệ này. Và khi ứng dụng công nghệ này trong quá trình làm chiến lược chuyển đổi số sẽ đi cùng với các đơn vị, ví dụ như là các công ty tư vấn, hoặc là các đơn vị như Phòng Lab, hoặc là những nền tảng public và chuyên về blockchain như là của anh Huy với nền tảng Cardano Chain, thì chúng ta sẽ tận dụng rất tốt cái cơ hội mà như các diễn giả đã chia sẻ, 10 năm mới có một cái cơ hội tốt là như thế này. Xin cảm ơn tất cả các vị khách mời đã đến chia sẻ với chương trình DX Talk ngày hôm nay với cả chúng tôi. Xin chúc các anh có nhiều sức khỏe và đóng góp nhiều hơn nữa cho các hoạt động nghiên cứu về blockchain cũng như là ứng dụng blockchain và các ứng dụng khác trong công nghệ số của Việt Nam. Xin cảm ơn tất cả các quý vị khán giả đã theo dõi chương trình DX Talk, và để theo dõi các thông tin mới nhất thì xin mời các quý vị hãy theo dõi trang web của FPT Digital để nhận được thông báo. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.